sau khi mình đem trồng cái chậu đem xuống đất này, thì cây phát triển khá bự luôn. Giờ mình đem trồng cây hết xuống dưới đất luôn ở nhà. Mình sợ sóc ăn. Vừa rồi sóc ăn một mớ cây sen đá hàng của mình, mấy cái lá ngoài này bị ăn nên mình bọc lại. Thì mình sẽ dỡ ra để quay cái cây này cho cả nhà. Đây là cây sen đá hàng, có một nhánh con phía dưới. Mình cắt mấy cái bông á, tại mấy bông nó bị rầy á, nên mình phải cắt hết. Mình bọc toàn bộ khu luôn. Em này thì bị úng một nhánh con, thì mình đã cắt đi cái phần dưới. Cái này là cây con. Thì chậu này nhìn sau mấy tháng thì nhìn khỏe mạnh hơn, cái màu cũng khác hơn. Mình để ngoài nắng. Thì hồi tối qua trời mưa nên sáng nay mình phải thổi nước những cây nào mà cần thổi. Để lâu ngày quá trời lạnh với mưa là mấy cái lá rất là dễ bị úng, sẽ ảnh hưởng tới cái thân cây.
Okay. 19 minutes. Okay.